trái tim luôn rộn ràng, hòa theo nhịp sống khắp mọi nơi, biết thương yêu mọi người, sẽ thấy cuộc đời sáng tươi. Có nghe tim rộn ràng, tình yêu đầu tiên vừa đến, ước mơ luôn trọn vẹn, như yêu lần đầu thiết tha. Tuổi 20 bồi hồi, mùa xuân vừa đến trên bờ môi, trái tim yêu rộn ràng, chập cánh thêm chiều trái tim. Dẫu bao nhiêu nhọc nhằn, tình yêu này luôn chan chứa. Để bao chặng hành này, nắng mai đêm chiều trái tim sẽ chia thêm rộn ràng, hòa nhịp cùng chiều trái tim. Cảm ơn trường trái tim tin yêu trên khắp mọi miền đã làm nên sức sống của Vinasoy suốt 20 năm qua. Vinasoy 20 năm, hòa nhịp triệu trái tim.